Đây, mình thấy cái bạn mặc váy nâu này là đẹp nhất này. Đó. Cô là người Việt Nam, cô Việt Nam hay Trung Quốc ạ? Việt Nam. À, thế để cháu ăn. Tưởng Trung Quốc thì thôi. Vì chuyến là hào chứ mà. Không dám ăn. Không phải là tháp rùa nhé mọi người nhé, mà đây là một cái ngôi tháp nó trông giống tháp rùa thôi. Nó giống tháp rùa của Hồ Gươm Việt Nam chúng ta. Tuy nhiên ở đây ở bên Trung Quốc mọi người nhé. Các bạn thân mến, ngày hôm nay thì mình sẽ sang bên Trung Quốc và quay về những bạn gái ở bên phía đất nước này, xem là họ có xinh đẹp và có thân thiện như con gái của Việt Nam không. Bây giờ thì mời mọi người đi theo mình. Khu phố này là khu phố của rất là nhiều những người Việt bán hàng và sẽ tập trung rất là nhiều những khách du lịch của Trung Quốc. Họ từ tứ xứ đổ về đây, nhưng chủ yếu sẽ là những người ở khu vực tỉnh Quảng Tây của Trung Quốc. Đây rồi, trước mắt mọi người là một bạn nữ mặc áo đỏ thẫm và đang hỏi mua thuốc lá. Hiện tại đang là buổi trưa, khoảng hơn 12 giờ quá. Tuy nhiên ở bên Trung Quốc này thì họ đã là hơn 1 giờ rồi, bởi vì cái thời gian của bên này thì sẽ đi trước chúng ta 1 tiếng. Đây, trước mắt lại là một bạn nữ mặc váy trắng, trông khá là dịu dàng. Con gái ở đây thì tuổi kết hôn là tối thiểu phải là 20 tuổi trở lên, còn con trai là 22 tuổi. Ở bên trong này thì có rất là nhiều những cái đồ, những cái sản phẩm của bên Việt Nam của chúng ta được bày bán. Vậy nên là mình sẽ đi vào trong. Đây là một cửa hàng bán ngọc. Có vẻ như là bên trong này sẽ tập trung những cái người lớn tuổi thôi, cho nên là mình sẽ lại đi ra ngoài và mình quay ở bên ngoài. Đây này, đây là ở trước một khu chợ gọi là chợ Vạn Chúng, chợ bán buôn quốc tế ở bên Đông Hưng Trung Quốc. Ở đây có một cái viên đá ghi rằng là hữu nghị Trung Việt, vạn cổ trường thanh. Hữu nghị Trung Việt, vạn cổ trường thanh, thể hiện cho tình hữu nghị giữa hai quốc gia Việt Nam và Trung Quốc. Ở những khu vực này là cái khu vực mà tập trung rất là nhiều những người Trung Quốc họ đến để họ thử những sản phẩm của Việt Nam như là sầu riêng hay là nước dừa, những cái quả dừa. Trung Quốc thì người ta thích hai loại trái cây đó lắm, bởi vì bên họ cái giá thành để mua một trái sầu riêng thì sẽ đắt hơn chúng ta khá là nhiều, và sầu riêng của nước họ thì sẽ không ngon như bên Việt Nam. Trời hiện tại thì khá là tối sầm, như là chuẩn bị có một cơn mưa, cũng hơi oi một chút. Đây rồi, đây lại là một bạn nữ với chú chó nhỏ. Mình sẽ tìm một địa điểm nào đó để mà mình có thể ngồi được và quay lâu hơn. Đây này, đây có một vài những cái bạn thanh niên Trung Quốc đang chờ mua cà phê ở cái quán cà phê của chủ là người Việt Nam, tuy nhiên là ở đây là Trung Quốc. Đây, trước mắt mọi người lại là 3 bạn nữ khá là dịu dàng, mặc váy đẹp. Bây giờ mình sẽ bước sang phía bên đường này. Đây rồi. Đây là cái quán cà phê của Việt Nam, của người chủ là người Việt Nam. Tuy nhiên là ở đây là trên đất của Trung Quốc. Có rất là nhiều những cái người Trung Quốc, nhất là những cái bạn nữ, họ đang đứng đây để check in, để chụp hình với cái quán cà phê này. Khu vực này là cái khu vực mà sẽ có nhiều khách du lịch của Trung Quốc, người ta đứng đây tập trung để chụp ảnh đấy. Đây này, những cái bạn mặc áo dài ở phía đây này, đó, những cái bạn mặc áo dài này thì cũng đều là những người Trung Quốc thôi. Họ thuê trang phục Việt Nam và họ mặc để chụp ảnh ở cái khu vực này. Mặc áo dài Việt Nam trông rất là đẹp. Ở đây đang có các bạn nữ người Trung Quốc di chuyển này. Có cái bạn đây là một nhóm bạn. Mọi người thấy ai xinh nhất trong những cái nhóm bạn này? Đây, mình thấy cái bạn mặc váy nâu này là đẹp nhất này. Đó.
rất là xinh xắn. Đây lại là một nhóm bạn đi chơi với nhau. Nhóm này thì nhìn có vẻ tri thức. Đây, một bạn nữ đang cầm quả dừa chụp ảnh rất là xinh nha. Đây có 3 bạn, 3 bạn nữ. Đa phần ấy, mọi người sẽ nhìn thấy rằng là các bạn nữ ở bên Trung Quốc ấy, người ta ưa cái sự kiểu vóc dáng ấy, là phải gầy. Ở đây đang có một vài bạn cũng đang chụp hình ở chỗ góc này này. Đó, những bạn này thì ăn mặc khá là đồng bộ với nhau và trông thì hơi bụi bặm so với mặt bằng chung. Các bạn nữ mà đội mũ này này. Đó, nhóm này thì nhóm khá là cá tính. Các cô đội nón này là những người Việt Nam đang bán bánh mì ở bên này. Bên này thì không thiếu những cái sản phẩm của cả Việt Nam và Trung Quốc, bởi vì khu vực này tập trung rất là nhiều những cái người khách du lịch. Đây là người Trung Quốc người ta bán hàng, còn đây là cuộn lá lốt này, đó, cuộn hải sản. Bên trong thì sẽ có hải sản, mình thấy có tôm, có tép ở đây. Bên này thì bán nước dừa này. Các bạn này thì những người Trung Quốc này rất là thích uống nước dừa, uống những nước dừa này hoặc là sầu riêng. Đây là một quầy bán trứng vịt lộn này. Đó, trứng vịt lộn ở bên này thì sẽ cho vào như này, và là trứng Việt Nam nhé. Người Trung Quốc bán hàng ấy, nhìn mặt là mình nhận ra là người Trung Quốc, người Việt Nam rồi. Người Trung Quốc ở khu vực Quảng Tây này thì cũng rất là thích ăn trứng vịt lộn giống như bên Việt Nam của chúng ta. Và có lẽ là cái món đó thì do những cái người Việt Nam chúng ta đem qua đây bán, và sau đó thì những cái người bán hàng bên Trung Quốc người ta mới bắt chước theo cái cách làm này và bày bán ở bên họ. Những trang phục Việt Nam được bày bán ở khu chợ của Trung Quốc này. Những trang phục của áo dài dành cho những người lớn tuổi. Đây này, từ trẻ con cho đến người lớn đều thưởng thức cái trứng vịt lộn này. Trứng Việt Nam, trứng Việt Nam, dừa cũng là dừa Việt Nam. Bên này là người Trung Quốc hay người Việt Nam bán. Cô là người Việt Nam, cô Việt Nam hay Trung Quốc ạ? Việt Nam. À, thế để cháu ăn. Cháu tưởng Trung Quốc thì thôi. Trung Quốc à, ngon à. Lấy 2 quả không? 2 quả. Ăn mà. À đâu, cô này cô người Trung Quốc đấy. Việt Nam. Việt Nam nào? À, Việt Nam. 2 quả. 2 quả. Đèn cưa. Cô là người Trung Quốc chứ? Ừ. bán hàng lâu thì nói giống Việt Nam thôi. Ông ấy ăn à? Ăn 2 quả. Anh. Không ăn này, không ăn này. Cái này lẻ à? Quên mất, không được. Đây bây giờ mình sẽ ăn trứng vịt lộn này. Bình thường ấy, cái trứng này sẽ nhìn qua là mình sẽ biết là cái loại này là của Việt Nam. Còn những cái trứng Khâm Châu thì nó sẽ trông nó sẽ mùn và nó sẽ trắng hơn. Cái lòng đỏ này nó sẽ không được vàng như bên Việt Nam. Có một cái bạn ở ngồi bên cạnh mình, bạn ấy đang vừa ăn vừa sợ. Đấy, cái bạn này bạn này người Trung Quốc. Đi chuyến là hào chứ mà. Không dám ăn, bạn không dám ăn. Vừa ăn vừa sợ. Mình quay xua Việt Nam gì mà? À, củ quay. Bạn ấy không biết nói tiếng Việt. 5 tệ một quả, tương đương với khoảng 18.000 đó, 17-18.000 đó. Tại vì mỗi tệ là khoảng gần 3.500 rồi. Ăn như này cũng hay, ngon, hảo chư.
Cô bán trứng vịt lộn này lâu chưa? Cô này chắc cũng không biết nhiều tiếng Việt Nam đâu. 2 quả là 10 tệ, khoảng 35.000. Đây cô này cô đang phải đi đổi tiền để trả mình. Tại vì ở đây thì người ta sẽ thanh toán bằng QR code là chính. Đang phải sang bên này đổi tiền rồi này. Đội nón lá mình tưởng người Việt Nam. Đây này, bánh mì. Không biết là bán bao tiền một cái. Sẽ bán túi như vậy. Mỗi túi này sẽ khoảng 5-6 cái. Những người bán hàng này đều là người Việt Nam. Những cái bạn đội nhóm này. Ở đây thì chỉ cần biết tiếng Trung thôi là không lo thu nhập thấp. Sang đây bán hàng là ok luôn. Đây có hai anh công an bộ đội gì đó ở Trung Quốc cũng đang chờ mua cà phê Việt Nam. Ok, Sài Gòn Việt Nam. Đây có một bạn váy hồng. Mọi người qua những cái khung hình vừa rồi thì có thấy bạn nào xinh không? Mình cũng thấy 1-2 bạn khá là xinh. Mình đang bước vào một cái khu phố có thể coi là cái phố Việt ở bên Trung Quốc. Bởi vì là cái khu phố này thì bán rất là nhiều những cái sản phẩm của Việt Nam. Như mọi người có thể nhìn thấy đây, đây là những cái đồ mà liên quan đến trang sức, trang trí. Tóm lại có rất là nhiều những mặt hàng. Còn đây là cái trà hoa vàng này. Đang là giờ buổi trưa cho nên là khá là vắng vẻ, không có nhiều người. Đây là một cái cửa hàng với rất là nhiều dép. Mình có thể nhìn thấy rất là nhiều những sản phẩm của Việt Nam. Ví dụ như là bạc hà hay là dầu Phật Linh, hay là ví dụ như là những cái cao bạch hổ này, cao xoa bóp này. Nhiều sản phẩm Việt Nam lắm. Bỏng nước và những cái sản phẩm đây ví dụ như là mì tôm hào hào này, mì tôm hào hào hay là ba miền này. Bên này cũng vậy. Những cái bánh kẹo của Việt Nam rất là nhiều. Đây, bên này cũng vậy, hạt điều. Xong rồi thì là hạt dẻ tươi. Dọc cái con phố này thật sự là không thiếu những sản phẩm của Việt Nam. Đây, đến cả cái việc là người ta đi thu mua tiếng Trung Quốc, nhưng mà thực tế là nghe thì cũng rất là dễ liên tưởng đến những cái người đi thu mua ở Việt Nam. Khá là nhiều những người Việt Nam thì sẽ bán hàng ở cái khu vực này. Bán cả ngọc, những cái vòng đeo trang sức. Trong này là một cái quầy để có thể thuê những cái trang phục của Việt Nam để chụp ảnh, giống như là những cái bạn nữ lúc nãy mọi người có thấy ấy. Một cái son cao điện đấy kìa. Mình lại gặp mấy bạn nữ lúc nãy ở đây này. Đói quá, đi một vòng quanh quanh giờ rất là đói. Đây, mình đã gọi và bây giờ thì chờ người ta làm. Bây giờ phải đi cất xe đã. Sang bên này để xe đã. Đây này, họ sẽ nướng như này. Cái này hôm trước mình ăn một lần rồi. Nó sẽ hơi cay. Và đây là ớt này, cái vàng vàng này là ớt, cho nên nó sẽ hơi vừa cay vừa đắng. Trong lúc chờ người ta nướng thì mình phải sang đây mua cốc nước đã. Đây là một cái quầy bán rất nhiều những loại hoa quả khác nhau, nước hoa quả, nước ép. Thế là uống gì được nhỉ? Nước mía thì đã uống rồi. Nhớ là có cái nước ép mướp đắng đấy. Không hiểu là uống nó sẽ như nào. Rồi, mình gọi món đấy. Chicken. Tốt sao chén à? 10 đồng. 10 đồng. 10 đồng. Trà cho cơ hả? Trà cho không. Trà cho cơ. Sugar. Trà cho cơ. 10 đồng. Lần đầu tiên thử uống cái nước ép mướp đắng. Quanh đây thì có rất là nhiều những cái hàng quán bán đủ thứ luôn. Nhưng mà chủ yếu sẽ là đồ ăn, đồ uống. Kia là những cái cô bán trứng vịt lộn này. Hầu như thì những người bán trứng vịt lộn này đều là người Việt Nam. Và cái việc là người ta ngồi ở gần đường như vậy để bán hàng ấy, ngồi vỉa hè như vậy thì là người ta cũng sẽ phải thuê lốt. Thì hôm nọ mình có phỏng vấn một người rồi thì cô ấy nói là mỗi tháng thuê công an đấy là khoảng 3.000 đồng ấy, 3.000 tệ của bên Trung Quốc này. Thì nó cũng tương đương là khoảng nói chung là cũng khoảng 10 triệu đấy, cũng khoảng 10 triệu một tháng chỉ để ngồi bán hàng ở chỗ này đấy, chứ không phải là
bày ra đường bán được đâu, phải thuê hết đấy. Mọi người ở đây dùng cái tiếng như kiểu tiếng Quảng Đông ấy, chứ không phải tiếng phổ thông đâu, cho nên rất là khó nghe. Tiếng địa phương của họ cũng không phải là tiếng Hoa, cho nên là cái việc nghe cũng hơi khó. Đúng rồi, có mướp đắng rồi có cả mía nữa, chứ nếu mà chỉ mướp đắng thôi thì mình cũng nghĩ là sẽ không uống được đâu. Chẳng qua là mình thấy lạ thì mình gọi thôi. Chưa lại sang quán nướng, không biết là đã xong chưa. Cái món của mình sắp xong rồi đây, trông có vẻ rất là cay. Có hai bạn gái Trung Quốc. Xong rồi đấy. Ôi, khá là nhiều, mình gọi như vậy là hơi bị nhiều rồi. Bên Trung này thì các bạn trẻ người ta thích kiểu phong cách anime thì phải, cho nên là hay thấy mọi người ăn mặc kiểu này lắm. Xem. Đây rồi. Đấy, đây là suất ăn của mình. Mình gọi một cái xiên cánh gà này có 2 cánh. Đây là xiên thịt có cả cuộn với ớt ở bên trong. Đây là cũng là thịt thôi, nhưng mà có thể là cách tẩm ướp người ta sẽ làm khác đi. Đây là ngô, những cái hạt ngô, còn đây là hành cộng với cả cốc mướp đắng này nữa. Thử uống mướp đắng trước nào. Wow, như ăn món mướp đắng đó mọi người ạ. Bây giờ thì mời mọi người ăn cùng mình nhé. Ăn ngô trước xem nào. Vừa mặn vừa cay, vừa mặn vừa cay thật sự luôn. Có một tí ngọt của ngô nữa, nhưng mà cơ bản là những cái gia vị ở bên ngoài này thì họ làm khá là mặn, với cả là bột ớt người ta rắc lên nữa thì nó sẽ vừa mặn vừa cay. Mà khi cắn cái hạt ngô ra thì nó sẽ hơi ngọt một chút. Các bạn, tôi sửa chén nào. 23 块。 23。người。你这个是连手机的吗？连手机是吗？18。那个不够吗？ 28 đồng. Đây có mấy bạn nữ mặc đồ mình truy qua Việt Nam. Truy qua Việt Nam. Mấy truy qua. Chưa bao giờ qua Việt Nam. $28 đồng. Mình vừa ăn hết 28 đồng, tương đương với khoảng xem nào. 28 đồng này nhân với 3.500. Ôi, còn chưa hết 100.000 nữa. Hết nhân 3.500 mới hết có 98.000, trong khi là nhiều đấy chứ. Mình sẽ vào công viên hữu nghị nhân dân Trung Việt Đông Hưng để tham quan và quay cho mọi người xem. Phía chỗ này ấy là cổng vào, và cái khu vực này là cái khu vực để xe của những người dân. Đây thì cũng có rất là nhiều những cái hãng xe khác nhau, ví dụ như là Toyota, Lexus, Honda, Nissan. Cũng rất là nhiều những cái hãng của nước ngoài, không chỉ là những cái dòng xe của Trung Quốc đâu. Bây giờ thì mình sẽ đi sâu vào bên trong. Có lẽ đây là khi mà dịch ra những cái chữ này là gọi là công viên hữu nghị nhân dân Trung Việt. Ăn nói văn minh, làm việc văn minh, người văn minh, thành phố văn minh. Ăn nói thì người ta lại viết thành ân nói rồi. Giá trị quan cốt lõi của chủ nghĩa xã hội là giàu mạnh, dân chủ, văn minh, hài hòa, tự do, bình đẳng, công bằng, pháp trị, yêu nước, yêu nghề, uy tín và thân thiện. Bây giờ thì mình sẽ bước đi sâu vào bên trong. Ở đây thì là vì là công viên cho nên là có rất là nhiều cây xanh. Mình thấy có một gia đình mặc bộ trang phục, theo mình đoán đó là trang phục của những người dân tộc Choang. Đây là mình sẽ lên trên này và thử hỏi họ xem là họ có phải là người Choang không. Ở chỗ này thì mình đã nhìn thấy cái tháp Văn Xương của bên Trung Quốc rồi. Một cái tòa tháp với khoảng, lát nữa thì mình mới đếm được, mình chưa đến cho nên là chưa rõ lắm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tòa tháp này có 7 tầng. Wow, như sư你是壮举人啊？你是壮举人？我不是壮族人啊，我不是汉族啊，汉族。这个
choang 猪的服装。 không phải là người choang. Bộ quần áo người choang rất là đẹp. Nhưng mà những người này thì không phải người choang mà là họ là người Hán, họ thuê đồ thôi. Một cái tòa tháp Văn Xương 7 tầng. Và cái tháp này thì có diện tích là 478,72 m² này. Cao 46 m, là một tòa tháp gồm 7 tầng. Có tạo hình từ dưới thấp lên trên cao nhỏ dần. Đỉnh tháp là tạo hình hồ lô làm bằng thép. Mỗi tầng tháp đều mở cửa ra hướng Nam. Những cửa còn lại là cửa trang trí. Trong tháp còn có cầu thang vòng tròn, là tháp Văn Xương lớn nhất ở các vùng biên giới Trung Quốc. Đây chính là tháp Văn Xương lớn nhất ở các vùng biên giới của Trung Quốc. Thì hiện tại tháp này đang tọa lạc tại thành phố Đông Hưng, thuộc phòng Thành Cảng, Quảng Tây, Trung Quốc. Và ngôi tháp này có ý nghĩa tượng trưng cho trí tuệ, cho may mắn. Có một giai thoại kể rằng là ngày xưa thì ở bên Hồng Kông có một cái ngôi làng nhỏ. Và từ khi xây dựng cái ngôi tháp Văn Xương này thì rất là nhiều người trong làng đỗ đạt, thi cử và giữ những cái chức vụ quan trọng. Vậy nên kể từ đó thì nhiều những cái ngôi làng khác ở Trung Quốc thì họ cũng bắt đầu xây dựng những cái ngôi tháp này. Bây giờ thì mình sẽ di chuyển xuống khu vực bên dưới này. Khá là rộng cho nên là còn rất là nhiều điểm để chúng ta có thể đi và tham quan. Ở đây thì những cái bậc thang ấy, người ta có lát cả những hòn đá cuội ấy, để mà tăng cái độ ma sát khi mà mình đi lại như vậy, đỡ bị trơn trượt. Những bảng chỉ dẫn này thì họ ghi cả 3 thứ tiếng Trung, tiếng Anh và tiếng Việt. Có chùa Quan Đế này, cửa khẩu Đông Hưng này, đình Hồ Chí Minh, quảng trường Khối Lửa Kiều Phê, nhà kỷ niệm hữu nghị nhân dân Trung Việt. Ở đây có một cái điểm để mà chúng ta có thể ngắm nhìn. Wow. Ở phía kia có một cái tháp. Và cái tháp này ấy, người ta xây dựng giống cái tháp rùa ở Hồ Gươm. Ở góc này thì nhìn sẽ không ra đâu, nhưng mà để mình thử zoom lên xem nào, có nhìn ra không. Đây này, chỗ trắng trắng này này, chỗ trắng trắng mà mọi người nhìn thấy ở giữa khung hình như này. Đó, một cái hình tháp mà rất giống với tháp rùa ở Hồ Gươm, nhưng mà lại ở trên đất Trung Quốc. Bây giờ thì mình sẽ đi sang cái góc bên kia, quay thì có lẽ nó sẽ rõ hơn. Thử xem là các bạn nhỏ này đang bắt con gì ở dưới này. Chỗ này thì nước cũng có một tí thôi cho nên là cũng không nguy hiểm gì đâu. Nguy hiểm là có bắt được con gì không. Thấy mỗi người cầm một cái chai. Nhìn xa xa toàn thấy mấy con bọ. Đây, những cái biển báo người ta bán này. Cẩn thận ngã xuống nước này. Đó, có những cái dòng chữ nó như là một bài thơ ấy. Một bài thơ và được phiên âm ra tiếng Việt, nhưng mà đọc hơi khó. Các bạn nhìn chắc là sẽ không nhìn thấy đâu. Thiếu nữ như tiên thủy tú phát, lão nhân kiến bước táp oa hài, tự do mạc vong gian nan nhật, hạnh phúc đô tùng khổ trung lai, do ức kim bình sơn thượng vọng, điện biên chiến cổ chính như lôi. Không hiểu gì. Ở góc này thì nhìn cái hình ảnh tháp rùa, ở bên này có vẻ rõ hơn rồi đấy. Thôi, nhưng mà mình sang kia thì có thể là còn rõ hơn nữa. Đây là một cái quảng trường khá là rộng, với một cái tòa nhà công viên hữu nghị Trung Việt. Tuy nhiên là cái tòa nhà này hiện tại đang đóng cửa. Có thể là ở trong đó sẽ trưng bày những hình ảnh kỷ niệm giữa hai quốc gia, Việt Nam và Trung Quốc. Đây, đến cái góc này thì nhìn cái tháp này nó gần hơn rất là nhiều và rõ ràng luôn. Không biết là bên này người ta gọi đây là gì và ý nghĩa của cái này như thế nào. Hôm nay là ngày nghỉ cuối tuần cho nên là cũng tập trung khá là nhiều những bạn nhỏ, bạn ấy chơi xung quanh cái khu vực này. Lúc nào cũng có những người quét rác, chỗ này chỗ kia. Vậy nên là cái quang cảnh của họ lúc nào cũng trông rất là sạch sẽ. Hai em nhỏ này đang lái một con voi, đang cưỡi một con voi, cái nơi mà cho những cái bạn nhỏ vui chơi, tô tượng, câu cá gì đó. Công viên hữu nghị nhân dân Trung Việt. Đấy, mọi người hãy nhìn kỹ, nhìn thấy không? Đây là cổng phía đằng sau. Ở đây họ trang trí đèn lồng rất là đẹp. Những đèn lồng trong sẽ có bóng điện, buổi tối bật lên thì trông sẽ rất là sắc màu. À đây rồi, mình lại đến một cái nơi mà có nhiều những bạn nữ Trung Quốc chọn để check in chụp hình ở trong này.
Đây là một cái cây cầu ở giữa cái hồ mà có cái hình giống cái tháp rùa. Có vẻ là tập trung khá là nhiều người. Trẻ con này thì đang ui, ngồi đấy nguy hiểm quá. Dưới này thì không biết là có nhiều cá không. Rất là nhiều những gia đình. Ở đây này, chỗ này nhìn cái tháp rùa này rõ này. Không phải là tháp rùa nhé mọi người nhá, mà đây là một cái ngôi tháp nó trông giống tháp rùa thôi. Nó giống tháp rùa của Hồ Gươm Việt Nam chúng ta. Tuy nhiên ở đây ở bên Trung Quốc mọi người nhé. Ở dưới này có cá thì phải. Chắc là à đây có, ui cũng nhiều cá coi. Thấy mấy em nhỏ mua cái thức ăn cho cá ấy và ném xuống đây. Đấy. Đây này, ở đây đang có hai đôi bạn trẻ thuê trang phục để chụp hình. Trông khá là hay. À, ở đây có rừng hữu nghị bộ đội biên phòng Trung Việt này. Đó, chi đội biên phòng thành phố Phòng Thành Cảng, tổng đội biên phòng Quảng Tây Trung Quốc này, và các đồn biên phòng trên đường biên giới tỉnh Quảng Ninh Việt Nam. Đây là cái biểu tượng hữu nghị giữa biên phòng hai quốc gia. Ở đây có mấy bạn gái rất là xinh đang chụp hình. Wow, rất chưa? Đây, một bạn nữ Việt Nam này, rất là xinh đúng không? Mình mới từ bên phía Trung Quốc về và hôm nay thì mình đã có một chuyến đi quay những cái bạn gái Trung Quốc, xem là họ có xinh xắn, có thân thiện như là những bạn gái ở bên Việt Nam của chúng ta không. Cuối cùng khi mà quay trở về thì mình có một cái nhận xét như thế này. Đó là con gái Trung Quốc ấy, thì họ được cái chiều cao ấy, thì trung bình thì họ sẽ tốt hơn là con gái Việt Nam. Và cách ăn mặc thì cũng tùy, cũng đa dạng lắm. Và phải nói rằng là đi đâu đi, con gái Việt Nam vẫn là xinh nhất. Con gái Việt Nam vẫn là chân ái, vẫn là xinh nhất. Cảm ơn mọi người. Hy vọng là mọi người đã có một cái khoảng thời gian xem cái video với một cái tâm trạng thoải mái, vui vẻ nhất. Cái video này thì mình cũng xin kết thúc tại đây và hy vọng là mọi người sẽ còn tiếp tục theo chân mình với những cái hành trình mới. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Xin chào và hẹn gặp lại.